Mẹ ơi con nghe hình như ở cuối phố có ai gà nhau, hỏi trong tiếng pháo ồn ào, vài đứa lo chân lại gây thêm chuyện pha phân mấy người hàng xóm mà sao nhăn nhó cồn cào. Mùa xuân đã rồi, này cô chú anh chị ơi, giận nhau làm chi ngày năm mới. Một năm tới chị lại ghé thăm một lần, làm phi chăm nhau để làm gì. Chuyện của mình bỏ qua quá, tên này cùng cười lên ha ha, chờ đợi thêm ngàn vạn câu ca. Mừng xuân đến với mọi nhà, chuyện của mình bỏ qua. Chuyện của mình bỏ qua, tên ta cùng vui tết cho một năm mới luôn tươi cười ha ha ha. Bỏ qua chuyện năm cũ đã nhiều may mắn đến bên đời ta la la.